Một con mồi đủ để nuôi sống thợ săn trong suốt 6 tháng, bất ngờ xuất hiện giữa hai thân cây. Glenn chỉ có đúng 1 giây để phản ứng, nhưng trong cái lạnh cắt da, khẩu súng bị đóng băng, khiến anh chỉ còn biết đứng nhìn cơ hội vụt qua trong tiếc nuối. Năm mới bắt đầu, Glenn quay trở lại dãy núi Bruce. Hôm qua anh đến quá vội, chẳng kịp chuẩn bị chút thịt nào dự trữ. Sáng nay, anh mở kho đạn, thu dọn dây thừng và những vật dụng sinh tồn cần thiết, bắt đầu chuyến săn nai sừng tấm. Săn được một con nai vào mùa này đồng nghĩa với 6 tháng lương thực dồi dào. Với Glenn, đây là cuộc đi săn quan trọng nhất trong năm. Năm ngoái, anh đã hạ được một con, nặng tới 700 kg sau nhiều tuần mai phục nơi đây vào mùa thu. Một con nai có thể bảo đảm nguồn thực phẩm dài hạn. Chiến lược của Glenn vẫn là tìm kiếm quanh hồ, để việc vận chuyển về dễ dàng hơn. Mùa đông năm nay đến sớm hơn mọi năm, tuyết đã bắt đầu phủ trắng mặt đất. Glenn lần theo bờ hồ, ấp ủ ý định mang về một con nai. Tuyết giúp anh dễ dàng phát hiện dấu chân chúng, nhưng điều bất lợi là tiếng bước chân trên tuyết vang khá lớn. Đang đi thì anh phát hiện một dấu vết còn mới, dường như con vật vừa rời đi không lâu. Glenn lo nó đã đi quá xa, nếu săn được thì việc kéo xác về sẽ cực kỳ vất vả. Anh quyết định vòng sang sườn núi đối diện để mở rộng tầm quan sát. Dây lún trong tuyết phát ra tiếng trầm nặng nề, tiếng sột soạt khi chạm vào lớp cây bụi thấp cũng làm lộ vị trí của anh. Tuy vậy, dấu chân nai lại chỉ rõ hướng cần đi. Giờ đây, Glenn đã rời xa hồ, nơi anh sinh sống hơn 1 cây số. Anh không muốn đi xa hơn nữa, nhưng cuộc săn vẫn phải tiếp tục. Anh bắt chước tiếng kêu của nai để thu hút sự chú ý của con đực. Chỉ có tiếng vọng cô tịch đáp lại, xa xa, không có dấu hiệu nào. Đây mới chỉ là ngày săn đầu tiên, còn rất nhiều cơ hội phía trước. Glenn quyết định quan sát thêm quanh vùng. Hôm nay anh đã đi được khoảng 2 cây số. Ngoài nai, Glenn còn phát hiện dấu chân thỏ tuyết. Anh đi thêm một đoạn, rồi lấy một miếng gạc nai ra, cọ vào thân cây khô. Trên sườn đồi phía xa, một con nai đực hiện ra, đang nhìn về phía anh. Nó từ trong rừng tiến về phía Glenn. Sau khi lên đạn, anh vội nhắm vào phía con mồi. Nhưng khi bóp cò thì khẩu súng lại bị kẹt. Glenn đành bất lực nhìn con mồi đi ngang qua, rồi biến mất sau thân cây. Anh nhìn theo bóng nó càng lúc càng xa. Trong cơn sốt ruột, anh vội dùng gạc nai đong đưa qua lại. Không ngờ hành động đó khiến con vật hoảng sợ bỏ chạy vào rừng. Glenn chỉ còn biết đứng đó tiếc nuối nhìn theo. Chỉ một chút nữa thôi là anh đã có đủ thịt ăn trong 6 tháng rồi. Không cam lòng bỏ lỡ cơ hội, Glenn cố gắng hết sức bắt chước tiếng nai để dụ nó quay lại, nhưng chỉ kẻ ngốc mới mắc bẫy, loài này cũng thông minh lắm. Anh từng định nổ súng khi nó lướt qua giữa hai thân cây. Chỉ trong khoảnh khắc 1 giây, con mồi đã biến mất, nhưng Glenn chưa muốn từ bỏ. Lòng kiên nhẫn chính là vũ khí quan trọng nhất. Anh hy vọng con nai ấy sẽ quay lại lần nữa. Nhưng hôm nay, anh cần thu dọn đồ đạc để về nghỉ sớm. Sáng mai lại lên đường, biết đâu cơ hội thứ hai sẽ đến. Săn bắn luôn là hành trình đầy bất ngờ, ai mà đoán trước được. Ngày thứ hai, Glenn lại tiếp tục lên đường. Sau khi để lỡ cơ hội đầu tiên, việc tìm thấy một con nai khác càng thêm khó khăn. Trận tuyết rơi sáng nay thực sự quá dữ dội. Nhìn về phía xa, anh lại thắp lên hy vọng. Tuyết rơi mang đến một lợi ích, dấu chân của con mồi hiện lên rõ rệt hơn. Anh dừng lại và giả tiếng kêu của nai, bất chấp cơn lạnh khiến tuyết tích tụ cả bên tai. Sau 30 phút chờ đợi, anh lần theo dấu chân trong tuyết để xuống núi. Lúc này Glenn mới thực sự nhận ra sai lầm lớn của ngày hôm qua. Có lẽ trong mùa này, anh sẽ không còn cơ hội thứ hai để săn bắt nữa. Khi anh băng qua hồ, bất ngờ nghe thấy tiếng nai cái kêu từ phía xa. Đáng tiếc là anh chỉ được phép săn nai đực. Glenn lấy ống nhòm với hy vọng tìm thấy một con đực ở gần đó. Sau khi phát hiện có dấu vết, anh men theo hồ để sang bờ bên kia. Cuối cùng, anh đã thấy vết chân nai. Tuyết trong dấu chân chưa sâu, chứng tỏ nó chưa đi xa. Nơi có nai cái xuất hiện thì nai đực chắc chắn không ở quá xa. Glenn lần theo dấu trên tuyết, tìm thấy nơi con nai cái từng nằm. Quanh đó còn có cả phân tươi. Đúng lúc nhìn sang bên, anh bắt gặp một con cái đứng ngay trước mắt mình. Anh vẫn hy vọng có thể tìm được một con đực, nhưng con cái này lại tiến sâu vào rừng. Nếu nó đi quá xa bờ hồ, anh sẽ phải bỏ cuộc. Anh đã đi tới 8 km hôm nay, nhưng vẫn trắng tay, lại phải đợi đến ngày mai. Sang ngày thứ 3 săn bắn, Glenn tiếp tục ra ngoài tìm nai. Hôm nay,
Băng đã bắt đầu phủ kín vùng nước lặn quanh bờ hồ, thời gian không còn nhiều, may mắn là trời không còn tuyết rơi nữa. Trên đường đi vừa giả tiếng gọi của nai. Thỉnh thoảng, anh dừng lại, tiếp tục cọ gạc nai vào thân cây, rồi lại lần theo dấu chân trên tuyết. Dấu vết cho thấy bước đi rất lớn, chứng tỏ con này có vóc dáng to lớn. Glenn quyết tâm phải hạ được nó. Mặt trời khuất dần, ánh sáng ngày tàn liệm tắt. Trên nền tuyết, một bóng người vẫn miệt mài giả hành vi của nai đực, cọ vào cây cối, không ngừng phát ra tiếng gọi. Đúng lúc đó, từ xa trong rừng, một cặp sừng thấp thoáng hiện ra. Giữa màn đêm, Glenn nhìn thấy rõ, đó là một con nai đực. Cơ hội chỉ có một, anh không thể để vụt mất lần nữa. Anh nhanh chóng nổ súng liền 2 phát. Anh đã mất 3 ngày để có được khoảnh khắc này, cộng thêm 1 tuần mai phục từ trước, tổng cộng là 10 ngày. Mỗi ngày anh phải đi hơn 10 km để theo dấu. Nhưng cuối cùng, thức ăn trong mùa đông đã nằm trong tay. Giờ mục tiêu của anh không còn là săn, mà là mang nó trở về. Đêm đã phủ kín, tuyết dày khiến việc di chuyển vô cùng vất vả. Khi Glenn tiến đến gần, dù là người từng trải, anh cũng không giấu được xúc động. 6 tháng lương thực đang nằm ngay trước mặt. Việc đầu tiên là nhóm lửa, sau đó là xẻ thịt nai. Anh lấy hết nội tạng ra, phần còn lại để mai mang về trại. Khi xử lý xong mọi thứ, thì trời đã nửa đêm, giờ là lúc trở về nghỉ ngơi. Sáng mai anh sẽ quay lại vận chuyển chỗ thịt này. Sáng sớm hôm sau, Glenn kéo theo xe trượt tuyết, lên đường tới chỗ săn hôm qua. Hiện tại anh đang rất lo lắng cho đám thịt của mình, nhưng anh không vội vã tiến lại gần. Anh nạp đạn sẵn rồi chỉ ống ngắm về phía bãi chiến trường. Sau khi quan sát kỹ không có mối nguy nào, anh mới bước đến, trải tấm bạt dưới đất và bắt đầu vận chuyển thịt nai. Trời đông đến sớm, hồ đã bắt đầu đóng băng, không còn có thể dùng thuyền độc mộc để chở thịt được nữa. Anh buộc phải đặt thịt lên tấm trượt tuyết để kéo về. Một con dốc xém nữa làm cho xe thịt tông thẳng vào chân anh. Sau nửa giờ, anh đã mang được một khối thịt về đến nhà. Còn nhiều thịt cần vận chuyển, Glenn cứ đi lại không biết mệt. Với đống thịt này, anh có thể sống sót qua 6 tháng mùa đông. Việc vận chuyển kéo dài từ sáng sớm đến tối mịt. Phần lớn thịt đã được anh kéo về trại bằng xe trượt. Đến chặng cuối, Glenn quyết định vác cái đầu trên lưng. Khi thấy căn nhà gỗ, anh thở phào nhẹ nhõm. Một ngày dài đã kết thúc, thịt nai được anh đặt ngay ngắn trên kệ gỗ. Sáng mai, anh lại phải lặp lại công việc của năm ngoái, treo cao thịt nai lên giá. Việc làm này giúp anh yên tâm rời trại mà không lo thú hoang. Sáng hôm sau, Glenn đến bên cạnh chiếc giá gỗ cao 6 mét. Theo thời gian, chiếc giá này cũng đã bắt đầu kém vững chắc. Nếu treo cả 1000 kg thịt lên đây, chưa chắc gỗ có thể chịu được. Vì thế anh phải phân bổ đều trọng lượng. Lấy thang, anh bắt đầu vác tảng thịt đầu tiên lên giá. Phía trên là những chiếc sừng hươu nai và sừng dê anh săn được suốt những năm qua. Vẫn còn hàng trăm ký thịt nữa phải xử lý. Anh lấy dòng dọc ra, buộc chắc dây, rồi leo lên tận đỉnh để lắp đặt thiết bị. Thân gỗ có vẻ lung lay hơn năm ngoái. Anh không chắc gỗ bên trong còn chắc không, nên phải tập trung cao độ. Anh từ từ đứng lên, buộc dây vào đầu bên kia của thân gỗ. Cao 6 mét, chỉ một sai lầm thôi là cái giá phải trả sẽ rất đắt. Sau khi buộc xong, anh từ từ trèo xuống. Thịt được kéo lên bằng dòng dọc. Thiết bị cơ khí này giúp Glenn tiết kiệm không ít sức lực. Từng miếng thịt nai cuối cùng cũng được đưa lên bệ cao, nơi năm nay anh bảo quản toàn bộ chiến lợi phẩm để tránh xa lũ thú săn mồi. Cho đến thời điểm này, Glenn đã hoàn thành hết những nhiệm vụ chính của mùa săn năm nay. Giờ là lúc để anh tận hưởng khoảnh khắc thư thái hiếm hoi, trở về căn lều, thắp một ngọn đèn ấm áp. Bữa tối hôm nay là món sườn nai hảo hạng. Ánh đèn vàng dịu tạo nên một không gian đậm chất hoang dã, khiến bữa ăn thêm phần thi vị. Lớp mỡ quanh miếng thịt là nguồn năng lượng quý giá cho mùa đông. Cuộc sống nơi này vận hành theo một vòng tròn khép kín. Nai ăn cỏ, Glenn ăn nai, rồi một ngày nào đó, Glenn cũng trở thành dưỡng chất cho cỏ. Miếng thịt đã chín vàng. Anh bắt đầu thưởng thức từng miếng thịt nóng hổi. Cảm giác ấy khiến mọi nỗ lực đều xứng đáng. Một tuần sau khi hạ được con nai sừng tấm, Glenn bắt đầu chuyến đi tìm một loại thực vật giàu carbohydrate. Mùa này mặt nước mới bắt đầu đóng băng, nhưng anh không lo vì lớp băng vẫn đủ chắc chắn. Dọc bờ hồ mọc lên một loại cây thủy sinh
mà người bản địa gọi là cỏ gân bò. Khi tìm thấy đúng vị trí, Glenn bắt đầu đục đi lớp băng và lấy cây lên từ dưới nước rồi bỏ vào thùng mang về. Sau khi đã có đủ thịt và chất béo, bổ sung thêm thực vật là điều cần thiết. Glenn lần theo bờ hồ để thu hái. Ít ai biết dưới lớp băng có nhiều loại thực vật đến vậy. So với chèo thuyền, đi bộ trên băng giúp anh hiểu rõ hơn về lòng hồ. Không chỉ Glenn yêu thích nơi này, dấu chân gấu nâu trên mặt băng cho thấy chúng cũng hay qua lại. Một con gấu không ngủ đông có thể là do nó không tìm được thức ăn. Glenn không thích săn gấu nâu, miễn là chúng không dòm ngó thịt nai của anh. Dọc bờ hồ băng giá, những bụi cỏ gân bò phủ lớp băng trong suốt hiện ra tuyệt đẹp. Khi anh đang say mê quan sát, một con thú hoang vụt qua rừng trước mặt anh. Cảm thấy bất an, anh điều chỉnh lại súng, rồi tiến lại gần kiểm tra. Không phải gấu, mà là trồn sói. Dấu chân in rõ trên tuyết xác nhận điều đó. Hóa ra quanh đây không chỉ có gấu, mà còn cả trồn sói. Tất cả đều đang đói khát trong vùng núi hoang vu này. Glenn đã tích trữ đủ thịt trong mùa đông, nên không còn quá lo lắng. Nhưng anh vẫn quyết định lần theo dấu vết. Tuyết in rõ cả vết chân nai lẫn sói. Có lẽ có con vật đã chết gần đây. Trồn sói là loài động vật rất tinh danh, nhưng Glenn không chút lo lắng. Anh quyết định quay về vì trời sắp tối. Sáng hôm sau, Glenn mang chiếc ván trượt tuyết cũ kỹ sau nhà ra. Anh đã dùng được 3 năm, chiếc ván giờ đây đầy vết nứt nên giờ cần được sửa chữa gấp nếu không muốn mất luôn nó. Món đồ không thể tái tạo này chỉ có thể mua ở thị trấn, nên sửa chữa là lựa chọn duy nhất. Glenn nhóm lửa, bắt đầu làm nóng chiếc ván. Anh hơ trên lửa và chờ đến lúc lớp nhựa mềm ra để có thể uốn nắn, tạo hình lại. Đây cũng là một kỹ năng rất quan trọng. Anh còn khoan thêm vài cái lỗ, rồi cố định bằng ốc vít cho thêm phần chắc chắn. Chiếc ván trượt tuyết sau khi sửa xong, lại tiếp tục đồng hành cùng Glenn ra ngoài tích trữ củi, thứ mà chẳng bao giờ là đủ. Những khúc gỗ này đều được Glenn chặt từ mùa thu, đợi đến mùa đông khi tuyết phủ mặt đất. Việc dùng ván trượt để vận chuyển sẽ tiết kiệm sức hơn nhiều. Sau khi mang được gỗ về, Glenn lại tiếp tục sửa sang túp lều nhỏ của mình. Trên mái lều chất đầy tuyết, hơi ấm từ bên trong làm tuyết tan ra, dòng nước đọng lại rồi đóng băng, bám chặt trên mái. Để tránh tình trạng dột nước khi xuân đến, Glenn phải định kỳ dọn sạch lớp băng này. Cẩn thận từng chút một, Glenn bắt đầu dọn lớp băng tuyết đông cứng. Ngôi lều trước đây từng có lớp cách nhiệt, nhưng vài năm trước, nó đã bị một con gấu nâu vả một cái làm hỏng. Từ đó đến nay, anh luôn phải tự tay dọn tuyết định kỳ. Dọn dẹp xong mái lều, nước nóng trong nhà Glenn cũng đã sẵn sàng. Anh chuẩn bị tắm nước nóng để xua tan mệt mỏi và rồi sẽ có một giấc ngủ thật ngon. Ở giữa thiên nhiên với nhiệt độ dưới 0 độ C, cảm giác tắm thế này thật sự rất đặc biệt. 1 tháng đã trôi qua, kể từ khi săn được con nai. Hôm nay, Glenn lại lên đường đi săn tuần lộc, vì mỗi năm anh được phép săn một con, nên phải tận dụng cơ hội. Khi đang leo núi tìm dấu chân, anh bất ngờ phát hiện một vệt kéo dài trên tuyết, giống như bụng một con vật trườn qua. Đó là dấu chân của một con nhím. Chân trước của chúng thấp hơn chân sau. Glenn chỉ cần theo dấu vết đó là sẽ tìm được nó. Trong săn bắn, mục tiêu luôn thay đổi. Kẻ săn cơ hội chẳng bao giờ biết con mồi kế tiếp là gì. Vừa tăng tốc vừa dò theo vết tích, mắt không ngừng quan sát xung quanh. Bất chợt, Glenn chạy nhanh qua bụi rậm, dường như anh đã phát hiện ra điều gì đó. Quả nhiên, con nhím đang trèo trên một cây vân sam, cách Glenn chưa đầy 20 mét. Anh không vội ra tay vì biết rõ loài nhím di chuyển chậm. Hôm nay anh mang theo vũ khí chuyên dùng để săn loài thú lớn như tuần lộc hoặc nai sừng tấm. Nếu dùng loại vũ khí này bắn nhím thì thịt sẽ bị hỏng, nên anh chọn cách đốn hạ cây. Con nhím cảm nhận được nguy hiểm nên trèo ngày càng cao. Glenn phải tính toán thật kỹ hướng cây đổ để không làm nó chạy thoát. Xác định được hướng, anh bắt đầu dùng cưa. Sau khi cưa tạo một rãnh nhỏ, Glenn điều khiển cho cây đổ. Con nhím rơi mạnh xuống đất, anh liền giáng cho nó một cú chí mạng. Vào mùa đông, nhím tích trữ rất nhiều mỡ. Ở Alaska, mỡ là loại thực phẩm rất quý giá. Mặc dù anh đã đi khá xa nơi ở, nhưng vẫn quyết định xử lý con nhím luôn tại chỗ. Anh rút dao ra và bắt đầu lột da.
Quả nhiên đúng như anh dự đoán, con nhím này chứa rất nhiều mỡ. Tuy nhiên, nhím là loài ăn cỏ, nên thịt ngọt và ngon hơn loài ăn thịt. Nhiều thợ săn rất thích săn loài này. Khi màn đêm buông xuống, Glenn đã xử lý xong phần lông nhím và bắt đầu hành trình trở về. Dù hôm nay không bắt được tuần lộc, nhưng có được một con nhím cũng là món quà không tệ. Sáng hôm sau một giấc ngủ ngon lành, Glenn cắt một phần đùi sau con nhím. Đây sẽ là bữa sáng của anh. Khi nướng chín, lớp mỡ bóng thơm lừng. Mỡ này cung cấp năng lượng gấp 3 lần so với thịt. Anh cảm nhận mùi vị của cây vân sam. Có lẽ vì nhím thường leo lên cây, ăn những chồi non của loài cây này. Cũng có thể là vì Glenn đã sống ở đây quá lâu nên đã quen với mùi vị vùng đất này rồi. Trại của Glenn nằm bên một hồ nước, bao quanh là một thung lũng nhỏ kẹp giữa hai ngọn núi. Suốt mùa đông, anh luôn đi săn và đặt bẫy bằng đôi chân của mình. Trong suốt 1 tháng qua, anh vẫn luôn chờ đợi đàn tuần lộc đi ngang qua nơi này, nhưng chúng vẫn chưa xuất hiện. Lần nào cũng đành phải quay về tay trắng. Vì vậy giờ đây, anh quyết định đến vùng đất rộng lớn hơn để tìm kiếm. Ở đó, anh sẽ dựng thêm một căn lều và sống dài ngày. Sau khi tháo dỡ lò sưởi, Glenn quay lại lều để gom thực phẩm. Anh cắt một miếng mỡ nai, đem đun thành mỡ nước rồi để nguội để dễ mang theo. Sau đó, anh đóng gói mọi vật dụng thiết yếu lên xe trượt tuyết, bao gồm cả chiếc lò sưởi vừa tháo ra. Mọi thiết bị cần thiết cho việc xây ngôi nhà mới đã đầy đủ, giờ là lúc lên đường. Khi anh kéo xe trượt trên tuyết, số phận lại bày ra một vở kịch kỳ lạ. Đàn tuần lộc mà anh ngày đêm mong ngóng bất ngờ xuất hiện ngay ở khu rừng phía xa. Anh vội vàng lấy vũ khí từ ba lô để chuẩn bị săn bắn. Nếu lần này thành công, anh sẽ không cần phải dựng lều nữa. Mặc thêm áo khoác, để lại xe trượt, anh nhẹ nhàng băng qua khu rừng, cố gắng áp sát hơn. Nhưng bầy tuần lộc rất nhạy bén, nghe thấy tiếng bước chân anh xuống dốc, chúng lập tức chạy khỏi bờ hồ vào sâu trong rừng. Glenn không dễ dàng bỏ cuộc, anh tiến vào giữa hồ đóng băng, trên mặt tuyết còn có dấu chân của sói. Rõ ràng, trong mùa đông này, không chỉ mỗi anh đang cần thức ăn. Sau khi tìm kiếm xung quanh mà vẫn không thấy gì, Glenn quyết định quay lại, mang xe trượt tới dựng trại. Khu này nằm sát mặt hồ và có tầm nhìn rộng rãi. Anh chọn vị trí dựng trại, bắt đầu chặt cây để dựng lều. Để có giấc ngủ ngon giữa rừng, việc đầu tiên là lắp lò sưởi để sưởi ấm. Sau đó, anh đi hái những cành vân sam để lót sàn, tạo nên một tấm thảm mềm mại và ấm áp. Bất ngờ khi trên đường về, Glenn phát hiện một con gà rừng. Anh vội bỏ đống cành cây xuống đất, rồi lao về phía trước. Khi đến đủ gần, anh ra tay ngay lập tức. Những chiếc lông vũ nhẹ nhàng bay trong không trung. Glenn lại phát hiện thêm một mục tiêu và nhanh chóng hạ nó. 2 con gà rừng đã nằm gọn trong túi. Bữa tối đã có, Glenn bắt đầu vặt lông ngay tại chỗ, rồi quay về lều chuẩn bị chế biến. Anh lấy ra từ ba lô một khối mỡ nai và một cái cốc. Khi đốt rêu khô trộn với mỡ, sẽ tạo nên một tim đèn hút mỡ làm nhiên liệu. Dưới ánh sáng ấm áp ấy, Glenn cảm thấy như có cả mùa xuân trong tầm mắt. Tờ mờ sáng, Glenn đã mang theo vũ khí, tiếp tục cuộc hành trình săn tuần lộc. Qua ống nhòm, anh phát hiện một đàn tuần lộc ở phía xa xa. Có những năm cả mùa, bầy tuần lộc cũng chẳng hề xuất hiện tại nơi này. Nhưng năm nay, Glenn lại phát hiện ra hàng trăm con đang di chuyển trên sườn núi đối diện. Cơ hội quý như vàng, Glenn phải lên đường, thử vận may săn lấy một con. Khẩu phần ăn hàng năm của anh đến từ nai và tuần lộc, có cơ hội săn bắn thì tất nhiên không thể bỏ lỡ. Vừa bước vào rừng, mục tiêu đã lộ diện. Ở khoảng cách này, anh hoàn toàn có thể hạ gục nó chỉ với một phát súng. Nhưng cuối cùng Glenn lại không nổ súng. Đây là một con tuần lộc đực vô cùng hoàn hảo, nên để lại cho việc phối giống thì tốt hơn. Tuy nhiên, Glenn không muốn nán lại lâu. Anh vội vàng chạy lên sườn đồi, hy vọng chọn được một con tuần lộc phù hợp để mang về. Với tính cách kén chọn, Glenn chỉ muốn săn một con đực trẻ tuổi, nhưng cả đàn lại đang tập trung ở vùng cao, buộc anh phải tiến sâu hơn lên rừng rậm trên núi để tìm cơ hội. Lúc này, trước mắt anh xuất hiện một đàn tuần lộc nhỏ. Anh lập tức vòng qua sườn núi bên kia để tìm vị trí bắn. Khoảng cách này khoảng hơn 300 mét, một thử thách thực sự cho tay súng. Nhưng phát bắn của anh vô cùng chuẩn xác, dứt khoát không chần chừ. Con tuần lộc này là một cá thể đực trẻ tuổi, đưa được nó xuống núi còn là cả một chặng đường dài. Thời gian của anh cũng không còn nhiều, tranh thủ lúc cơ thể còn ấm, anh bắt đầu moi nội tạng nhằm giảm trọng lượng.
Không có ván trượt tuyết hỗ trợ, Glenn phải gắng sức kéo Tuần Lộc về. Xuống khỏi núi, anh lôi con vật về tới tận nhà gỗ, rồi treo con mồi lên bên ngoài căn nhà, ngắm nhìn lớp da dày tuyệt đẹp. Sau một ngày hoạt động vất vả, anh lại tự thưởng cho mình món nội tạng tuần lộc xào để phục hồi thể lực. Sau khi xào chín, anh trộn với một ít cơm cho bữa ăn đầy đủ tinh bột. Năm nay, đàn tuần lộc xuất hiện đúng thời điểm, cảm giác ấy thật kỳ diệu, cùng niềm hạnh phúc viên mãn sau những nỗ lực không ngừng.